A Man and His Dog. A short story written by Katherine Mansfield, read for you in both Vietnamese and English. Please enjoy. To look at Mr. Potts, one would have thought that there at least went someone who had nothing to boast about. Nhìn vào ông Pot, người ta sẽ nghĩ rằng ít nhất đây là một người chẳng có gì để tự hào. He was a little insignificant fellow with a crooked tie, a hat too small for him and a coat too large. Ông ấy là một người nhỏ bé, không đáng kể với chiếc cà vạt lệch, một chiếc mũ quá nhỏ cho ông và một chiếc áo khoác quá lớn. The brown canvas portfolio that he carried to and from the post office every day was not like a businessman's portfolio. Túi đựng tài liệu bằng vải bạt màu nâu mà ông mang đến và đi từ bưu điện mỗi ngày không giống túi của một doanh nhân. It was like a child's school satchel. It did up even with a round-eyed button. Nó giống như chiếc cặp sách của một đứa trẻ, thậm chí có nút tròn như mắt trẻ em. One imagined there were crumbs and an apple core inside. Người ta có thể tưởng tượng có những mẩu vụn và lõi táo bên trong. And then there was something funny about his boots, wasn't there? Và có điều gì đó buồn cười về đôi ủng của ông ấy, phải không? Through the laces his colored socks peeped out. Qua dây giày, những chiếc tất màu của ông ấy nhô ra. What the dickens had the chap done with the tongues? Fried him, suggested the wit of the Chesney bus. Làm quái gì mà ông ấy làm với lưỡi giày nhỉ? Chiên chúng, người hài hước trên xe buýt Chesney gợi ý. Poor old Potts. More likely buried him in his garden. Tội nghiệp ông Pot già. Có lẽ đã chôn chúng trong vườn của ông ta. Under his arm he clasped an umbrella. And in wet weather when he put it up he disappeared completely. Dưới cánh tay của mình, ông cầm một chiếc ô, và khi trời mưa, khi ông mở ô, ông biến mất hoàn toàn. He was not. He was a walking umbrella, no more the umbrella became his shell. Ông không còn là ông nữa. Ông chỉ là một cái ô di động, không hơn gì, chiếc ô trở thành vỏ bọc của ông ấy. Mr. Potts lived in a little bungalow on Chesney Flat. Ông Pot sống trong một căn nhà nhỏ ở Chesney Flat. The bulge of the water tank to one side gave it a mournful air, like a little bungalow with the toothache. Phần phồng của bồn chứa nước về một phía làm cho nó có vẻ u buồn, như một ngôi nhà nhỏ bị đau răng. There was no garden. Không có vườn. A path had been cut in the paddock turf from the gate to the front door, and two beds, one round, one oblong, had been cut in what was going to be the front lawn. Một lối đi đã được cắt qua bãi cỏ từ cổng đến cửa trước, và hai bồn hoa, một tròn, một hình chữ nhật, đã được cắt ở nơi sẽ trở thành bãi cỏ trước nhà. Down that path went Potts every morning at 8:30 and was picked up by the Chesney bus. Up that path walked Potts every evening while the great kettle of a bus droned on. Xuống con đường đó, mỗi sáng lúc 8:30, Pot đi ra và được đón bởi xe buýt Chesney. Mỗi tối, ông đi bộ trên con đường đó trong khi chiếc xe buýt lớn kêu vo vo. In the late evening, when he crept as far as the gate eager to smoke a pipe, he wasn't allowed to smoke any nearer to the house than that, so humble, so modest was his air, that the big, merrily shining stars seemed to wink at each other, to laugh, to say, "Look at him. Let's throw something." Vào buổi tối muộn, khi ông rón rén đi đến cổng, háo hức hút đầu thuốc, ông không được phép hút gần nhà hơn thế, vẻ ngoài của ông thật khiêm tốn, giản dị, đến nỗi những ngôi sao to sáng lấp lánh dường như nháy mắt với nhau, cười, nói, nhìn ông ấy kìa, hãy ném gì đó đi. When Potts got out of the tram at the fire station to change into the Chesney bus, he saw that something was up. Khi Pot bước xuống xe điện tại trạm cứu hỏa để chuyển sang xe buýt Chesney, ông nhận ra có điều gì đó đã xảy ra. The car was there all right, but the driver was off his perch. He was flat on his face, half under the engine, and the conductor, his cap off, sat on a step rolling a cigarette and looking dreamy. Xe vẫn ở đó, nhưng tài xế không ngồi ở vị trí của mình. Ông ta nằm úp mặt dưới động cơ, và người soát vé, đội nón của mình, ngồi trên bậc thang cuốn điếu thuốc và nhìn xa xăm. A little group of businessmen and a woman clerk or two stood staring at the empty car. There was something mournful, pitiful about the way it leaned to one side and shivered faintly when the driver shook something. Một nhóm nhỏ gồm các doanh nhân và một hoặc hai nữ nhân viên đứng nhìn chằm chằm vào chiếc xe trống, có điều gì đó buồn bã, đáng thương về cách nó nghiêng sang một bên và run rẩy khi tài xế lắc một thứ gì đó. It was like someone who'd had an accident and tries to say, "Don't touch me. Don't come near me. Don't hurt me." Nó giống như ai đó bị tai nạn và cố gắng nói,
Đừng chạm vào tôi. Đừng đến gần tôi. Đừng làm tôi đau. But all this was so familiar, the cars had only been running to Chesney the last few months, that nobody said anything, nobody asked anything. Nhưng tất cả điều này quá quen thuộc, các xe chỉ mới chạy đến Chesney vài tháng qua, không ai nói gì, không ai hỏi gì. They just waited on the off chance. In fact, 2 or 3 decided to walk it as Potts came up. Họ chỉ chờ cơ hội. Thực tế, 2 hoặc 3 người quyết định đi bộ khi Potts đến. But Potts didn't want to walk unless he had to. He was tired. Nhưng Potts không muốn đi bộ trừ khi phải làm vậy. Ông mệt mỏi. He'd been up half the night rubbing his wife's chest. She had one of her mysterious pains, and helping the sleepy servant girl heat compresses and hot water bottles and make tea. Ông đã thức nửa đêm xoa ngực cho vợ, cô ấy lại có một trong những cơn đau kỳ lạ của mình, và giúp cô hầu gái buồn ngủ đun nóng khăn nén và chai nước nóng, pha trà. The window was blue and the roosters had started crowing before he lay down finally with feet like ice. And all this was familiar too. Cửa sổ có màu xanh lam và gà trống đã bắt đầu gáy trước khi ông nằm xuống cuối cùng với đôi chân như băng. Và tất cả những điều này cũng rất quen thuộc. Standing at the edge of the pavement and now and again changing his brown canvas portfolio from one hand to the other, Potts began to live over the night before. Đứng ở mép vỉa hè và thỉnh thoảng đổi túi vải bạt nâu từ tay này sang tay kia, Potts bắt đầu hồi tưởng lại đêm qua. But it was vague, shadowy. He saw himself moving like a crab down the passage to the cold kitchen and back again. Nhưng nó mơ hồ, đầy bóng tối. Ông thấy mình di chuyển như một con cua, xuống lối đi đến nhà bếp lạnh và quay lại. The 2 candles quivered on the dark chest of drawers, and as he bent over his wife her big eyes suddenly flashed and she cried. 2 ngọn nến rung lên trên chiếc tủ ngăn kéo tối tăm, và khi ông cúi người về phía vợ, đôi mắt to của cô đột nhiên lóe sáng và cô hét lên. I get no sympathy, no sympathy. You only do it because you have to. Don't contradict me. I can see you grudge doing it. Tôi không nhận được sự cảm thông, không có cảm thông nào. Anh chỉ làm vì anh phải làm. Đừng phản đối tôi. Tôi thấy anh miễn cưỡng khi làm điều đó. Trying to soothe her only made matters worse. Cố gắng xoa dịu cô ấy chỉ làm cho mọi việc tồi tệ hơn. There had been an awful scene ending with her sitting up and saying solemnly with her hand raised, "Never mind, it will not be for long now." Đã có một cảnh kinh khủng kết thúc khi cô ngồi dậy và nghiêm trang nói với tay giơ lên, "Không sao đâu, sẽ không lâu nữa đâu." But the sound of these words frightened her so terribly that she flung back on the pillow and sobbed, "Robert, Robert." Nhưng âm thanh của những lời này làm cô sợ hãi khủng khiếp đến mức cô ngã lại trên gối và khóc nức nở. Robert, Robert. Robert was the name of the young man to whom she had been engaged years ago before she met Potts. Robert là tên của chàng trai trẻ mà cô đã đính hôn nhiều năm trước khi gặp Potts. And Potts was very glad to hear him invoked. Và Potts rất vui khi nghe tên anh ấy được nhắc đến. He had come to know that meant the crisis was over and she'd begin to quieten down. Ông biết điều đó có nghĩa là khủng hoảng đã qua và cô sẽ bắt đầu dịu lại. By this time Potts had wheeled round. He had walked across the pavement to the paling fence that ran beside. Lúc này Potts đã quay lại, ông đi qua vỉa hè đến hàng rào cạnh đó. A piece of light grass pushed through the fence and some slender silky daisies. Một nhánh cỏ nhẹ nhô qua hàng rào và một vài bông hoa cúc nhỏ, mịn màng. Suddenly he saw a bee alight on one of the daisies and the flower leaned over, swayed, shook while the little bee clung and rocked. Đột nhiên ông thấy một con ong đậu lên một bông hoa cúc, và hoa nghiêng qua, lắc lư, rung động, trong khi con ong nhỏ bám chặt và đung đưa. And as it flew away the petals fluttered as if joyfully. Và khi nó bay đi, những cánh hoa rung rinh như thể vui mừng. Just for an instant Potts dropped into the world where this happened. Chỉ trong khoảnh khắc, Potts chìm vào thế giới nơi điều này diễn ra. He brought from it the timid smile with which he walked back to the car. Ông mang từ đó nụ cười rụt rè khi ông đi bộ trở lại chiếc xe. But now everybody had disappeared except one young girl who stood beside the empty car reading. Nhưng bây giờ mọi người đã biến mất ngoại trừ một cô gái trẻ đứng bên cạnh chiếc xe trống và đọc sách. At the tail of the procession came Potts in a cassock so much too large for him that it looked like a nightshirt and you felt that he ought to be carrying not a hymn and a prayer book but a candle. Cuối đoàn diễu hành là Potts trong một chiếc áo dài rộng quá khổ trông như áo ngủ,
và bạn cảm thấy rằng đáng lẽ ông nên cầm không phải sách thánh ca và cầu nguyện mà là một cây nến. His voice was a very light plaintive tenor. Giọng ông là một giọng nam cao nhẹ và buồn bã. Surprised everybody. Seemed to surprise him too. Điều này làm mọi người ngạc nhiên. Dường như ông cũng ngạc nhiên. But it was so plaintive that when he cried for the wings of a dove, the ladies in the congregation wanted to club together and buy him a pair. Nhưng giọng ông buồn đến nỗi khi ông hát cho đôi cánh của bồ câu, các quý bà trong giáo đoàn muốn cùng nhau mua tặng ông một đôi. Lino's nose quivered so pitifully, there was such a wistful, timid look in his eyes, that Pot's heart was wrung. Mũi của Lino rung lên một cách đáng thương, ánh mắt đầy khao khát và rụt rè, khiến tim Pot thắt lại. But of course he would not show it. Well, he said sternly, I suppose you'd better come home. And he got up off the bench. Nhưng tất nhiên ông sẽ không để lộ điều đó. Thôi, ông nói nghiêm nghị, tốt hơn là mày nên về nhà. Và ông đứng dậy khỏi băng ghế. Lino got up too but stood still holding up a paw. Lino cũng đứng dậy, nhưng đứng yên, giơ một chân lên. But there's one thing, said Potts, turning and facing him squarely, that we'd better be clear about before you do come. And it's this. Nhưng có một điều, Pot nói, quay lại và đối diện với nó một cách thẳng thắn, mà chúng ta nên rõ ràng trước khi mày về nhà. Và đó là điều này. He pointed his finger at Lino, who started as though he expected to be shot. Ông chỉ tay vào Lino, làm nó giật mình như thể chờ bị bắn. But he kept his bewildered, wistful eyes upon his master. Nhưng nó vẫn giữ ánh mắt ngơ ngác và khao khát nhìn chủ của nó. Stop this pretense of being a fighting dog, said Potts more sternly than ever. Ngừng giả vờ là một con chó chiến đấu, Pot nói nghiêm khắc hơn bao giờ hết. You're not a fighting dog. You're a watchdog. That's what you are. Very well. Stick to it. But it's this infernal boasting I can't stand. It's that gets me. Mày không phải là một con chó chiến đấu. Mày là một con chó giữ nhà. Đó là mày. Rất tốt. Hãy làm đúng vậy. Nhưng cái khoe khoang đáng nguyền rủa này, tao không chịu nổi. Đó là điều làm tao bực mình. In the moment's pause that followed while Lino and his master looked at each other, it was curious how strong a resemblance was between them. Trong khoảnh khắc dừng lại sau đó khi Lino và chủ của nó nhìn nhau, thật kỳ lạ khi thấy sự giống nhau mạnh mẽ giữa họ. Then Potts turned again and made for home. Sau đó Pot quay lại và đi về nhà. And timidly, as though falling over his own paws, Lino followed after the humble little figure of his master. Và một cách rụt rè, như thể vấp ngã trên chính chân của mình, Lino đi theo bóng dáng nhỏ bé khiêm tốn của chủ nhân của nó. Thank you for listening. Please subscribe for more opportunities to listen to Vietnamese. Check out our playlist section for many other languages you can listen to. Remember, getting lots of passive listening in your target language whilst you wash dishes, work out or commute, is a very easy way to skyrocket your language progress. Try it out for yourself. We hope we will spend more time with you again soon, enjoying languages and great stories together.